Thật vui và hạnh phúc khi được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong câu chuyện ngắn đời thực đầy cảm xúc và ý nghĩa hôm nay. Buổi tối ở làng quê yên bình, tiếng dế kêu rả rích bên ngoài, hòa cùng ánh đèn vàng hắt lên bức tường vôi cũ kỹ. Trong nhà, Ngọc đang ngồi bên cạnh mẹ mình, bà Lan, đang dán mắt vào chiếc tivi để xem chương trình thời sự. Mẹ, cái cô này nói chuyện nghe buồn ngủ ghê. Im lặng đi, để nghe người ta nói. Bỗng tiếng chuông điện thoại đột ngột vang lên, phá tan bầu không khí yên bình. Ai lại gọi vào giờ này nhỉ? Bà Lan đứng dậy lấy điện thoại rồi bấm nghe. Alo gì cơ? Ở đâu? Nói rõ hơn đi. Có chuyện gì thế? Mẹ. Ngọc nhổm người dậy nói. Ngọc, ba con bị tai nạn. Người ta đưa vào bệnh viện rồi. Bà Lan luống cuống, đôi tay run rẩy nắm chặt điện thoại. Tai nạn? Ở đâu à? Có nặng không? Giọng Ngọc run lên, đôi mắt mở to một cách đầy hoảng sợ. Bên đầu dây kia, một giọng nói gấp gáp vang lên. Chị Lan, anh Lâm bị đâm xe ở cầu lớn. Người ta đang cấp cứu trong bệnh viện tỉnh. Nặng lắm, chị lên ngay đi. Tôi đến liền. Bà Lan quăng vội ống nghe, giục Ngọc. Lấy áo khoác, đi mau. Nhưng mẹ, ba con có sao không? Ai đưa ba đi? Ngọc lắp bắp, nước mắt bắt đầu rơi. Đừng hỏi nữa, nhanh lên. Hai mẹ con vội vàng lao ra khỏi nhà. Trong ánh sáng nhạt nhòa của đèn đường, gương mặt bà Lan tái nhợt nhưng ánh mắt vẫn đầy kiên cường. Ngọc ngồi phía sau xe máy, tay siết chặt lấy mẹ, lòng thắt lại với nỗi bất an ngày càng lớn. Chiếc xe máy dừng gấp trước cổng bệnh viện tỉnh. Cả hai mẹ con vội vàng lao vào trong, mặc kệ những ánh mắt tò mò của người qua lại. Bà Lan kéo tay Ngọc, bước nhanh như thể sợ mất thêm một giây nào đó. Tại khu cấp cứu, mùi thuốc sát trùng và không khí căng thẳng bao trùm. Một y tá vừa bước ra, bà Lan nhào tới. Cô ơi, chồng tôi, ông Lâm, vừa được đưa vào đây. Ông ấy sao rồi cô? Y tá thoáng sững lại, rồi ánh mắt trở nên buồn bã. Chị là người nhà bệnh nhân tên Lâm. Phải, là tôi. Anh ấy sao rồi? Cô nói đi. Bệnh nhân bị thương rất nặng. Chúng tôi đã cố gắng hết sức. Nhưng... Câu nói dừng lại giữa chừng, như một mũi dao cứa thẳng vào tim bà Lan. Không, không thể nào. Anh ấy không thể nào. Bà Lan hét lên, rồi khuỵu xuống ngay tại chỗ. Ngọc, cô bé 13 tuổi đứng chết sững, lòng tràn ngập nỗi kinh hoàng. Cô nói gì? Ba con mất rồi sao? Y tá cúi đầu, không dám nhìn thẳng vào ánh mắt Ngọc. Chúng tôi thật sự xin lỗi. Không. Tiếng hét của Ngọc vang vọng khắp hành lang. Cô lao về phía cửa phòng cấp cứu, gào thét. Bà ơi! Bà ơi! Hai người hộ lý phải giữ Ngọc lại. Cô vùng vẫy, nước mắt trào ra không ngừng. Thả cháu ra, cháu phải gặp ba. Cháu muốn gặp ba. Bà Lan vẫn ngồi bệt dưới đất, không thốt nên lời. Nước mắt bà chảy dài, những tiếng nấc nghẹn lại trong cổ họng. Chỉ vài giờ trước, bà còn nhìn thấy chồng mình khỏe mạnh, nụ cười hiền lành ấy vẫn còn trong tâm trí. Vậy mà giờ đây, ông đã đi xa mãi mãi. Một người bác sĩ bước ra, buồn bã nói. Chúng tôi xin chia buồn cùng gia đình. Nếu chị muốn, có thể vào gặp bệnh nhân lần cuối. Bà Lan nhìn lên, đôi mắt đỏ hoe. Sau cùng liền gật đầu, đứng dậy với đôi chân run rẩy. Ngọc, con vào với mẹ, gặp ba lần cuối. Ngọc lặng người đi, như thể tất cả sức lực trong người đã bị rút cạn. Cô gật đầu, bước theo mẹ vào phòng. Trong căn phòng lạnh lẽo, thân hình ông Lâm nằm đó bất động. Khuôn mặt ông vẫn hiền lành, nhưng đôi mắt đã khép lại mãi mãi. Anh ơi, sao anh lại bỏ mẹ con em? Bà Lan nhào tới, gục xuống bên ông. Ngọc bước tới, đôi tay run run chạm vào bàn tay lạnh ngắt của bà. Bà ơi, bà hứa sẽ đưa con đi hội chợ tuần sau mà. Bà dậy đi, đừng ngủ nữa. Bà, dậy đi mà. Nhưng đáp lại lời của mẹ con bà Lan, chỉ có sự im lặng chết chóc bao trùm. Đám tang của ông Lâm được tổ chức vào ngày hôm sau. Cả ngôi nhà chìm trong bầu không khí tang thương. Hàng xóm láng giềng đến chia buồn, nhưng mỗi lời nói an ủi như những nhát dao xoáy sâu hơn vào nỗi đau của mẹ con Ngọc. Bà Lan năm nay mới 35 tuổi đã mất chồng. Giờ bà đang đứng lặng trước quan tài chồng, đôi mắt thâm quầng vì những đêm dài không ngủ. Bà không khóc nữa, như thể nước mắt đã cạn kiệt, chỉ còn lại sự trống rỗng trong ánh mắt,
và đôi vai gầy guộc run lên trong làn gió lạnh. Quý vị có biết hạnh phúc lớn nhất của một người kể chuyện là gì không? Là được quý vị ủng hộ bằng cách để lại một like video. Điều này hoàn toàn miễn phí, nhưng lại là động lực to lớn cho ekip tiếp tục tạo ra những nội dung hay hơn nữa. Một like nhỏ, nhưng ý nghĩa thật to lớn. Cảm ơn bạn đã luôn đồng hành và lắng nghe. Mẹ ăn chút gì đi. Mẹ không thể kiệt sức thế này được. Mẹ không đói, con cũng nghỉ đi. Ngọc nhìn mẹ, lòng đau như cắt. Từ ngày ba mất, cô chưa từng thấy mẹ buông xuôi như thế. Người phụ nữ mạnh mẽ, hiền hậu ngày nào giờ đây trông như một chiếc bóng mờ nhạt. Sau đám tang, căn nhà trở nên trống trải hơn bao giờ hết. Mỗi góc nhỏ trong nhà đều gợi nhớ về ông Lâm, mới 37 tuổi đã ra đi vì tai nạn giao thông. Chiếc áo khoác ông thường mặc vẫn treo trên móc, đôi dép vẫn để ngay cửa, nhưng người đàn ông của gia đình đã không còn ở đó. Một buổi tối, bà Lan ngồi bên bàn thờ, thắp nén nhang cho chồng. Ánh nến lay lắt, phản chiếu khuôn mặt khắc khổ của bà. Anh à, em xin lỗi, em không bảo vệ được anh. Bà Lan thì thầm, nước mắt lặng lẽ rơi. Ngọc đứng ngoài cửa, nhìn mẹ mà lòng thắt lại. Cô bước vào, nhẹ nhàng ôm lấy vai mẹ. Mẹ ơi, con sẽ cố gắng, con sẽ thay ba bảo vệ mẹ. Bà Lan quay lại, nhìn Ngọc một cách chăm chú. Lần đầu tiên từ khi mất chồng, bà nở một nụ cười yếu ớt, nhưng trong đó vẫn còn rất nhiều nỗi đau. Con gái của mẹ chỉ còn có con thôi. Hai mẹ con ôm nhau, lặng lẽ khóc. Trong đêm tối, hình ảnh của ông Lâm như hiện lên mờ nhạt, nở nụ cười hiền lành như muốn nhắn nhủ rằng, hãy mạnh mẽ lên, anh sẽ mãi ở bên cạnh mẹ con em. Thời gian trôi qua được hơn 3 năm, cái chết của ông Lâm vẫn để lại khoảng trống không gì lấp đầy trong lòng hai mẹ con. Mỗi ngày bà Lan đều dậy từ sớm, bươn trải với công việc đồng áng, chăm sóc ruộng vườn và chăn nuôi để duy trì cuộc sống. Ngọc cũng dần lớn lên, bước vào độ tuổi thiếu nữ. Cô vừa giúp mẹ, vừa lo việc học hành, nhưng đâu đó trong đôi mắt bà Lan, sự mệt mỏi và nỗi cô đơn vẫn hiện rõ. Một buổi sáng, trong lúc Ngọc còn đang lúi húi quét sân, bà Lan gọi lớn. Ngọc ơi, con vào nhà mẹ nói cái này một chút. Ngọc nghe vậy liền đặt chổi xuống, tò mò bước vào. Trước hiên nhà, một người đàn ông đứng tuổi đang cười niềm nở. Ông mặc chiếc áo sơ mi cũ nhưng sạch sẽ, tay cầm nón lá. Đây là chú Tư, hàng xóm ở cách đây không xa. Chú qua giúp mẹ con mình mấy việc đồng áng. Chào cháu, chú là bạn cũ của ba con. Hồi trước chú với ba con làm ăn chung, nhưng chú ở xa nên ít qua lại. Nay chú về quê, nghe được chuyện buồn nên mới qua thăm hai mẹ con. Ngọc nhìn ông, khẽ gật đầu. Dạ, cháu chào chú. Dù gương mặt ông Tư có vẻ thân thiện, nhưng không hiểu sao, Ngọc lại thấy lạnh gáy mỗi khi ông nhìn mình. Ánh mắt ông quá chăm chú, khiến cô bất giác bước lùi lại. Kể từ ngày gặp ông Tư, bà Lan dường như có thêm một điểm tựa. Ông giúp bà sửa lại mái nhà, làm mương dẫn nước cho ruộng, thậm chí còn mang cho hai mẹ con ít gạo mỗi khi bà Lan gặp khó khăn. Một buổi chiều, ông Tư dừng lại trước sân nhà, mang theo mấy con cá tươi. Chị Lan, hôm nay tôi đi câu ở sông lớn, bắt được nhiều quá, mang qua cho chị ăn cùng. Chú Tư tốt quá, lúc nào cũng giúp mẹ con tôi. Ấy, đừng nói vậy, tôi là người quen của anh Lâm, cũng coi như người nhà, giúp chị chút chuyện nhỏ xíu này có đáng gì. Ngọc đứng phía sau cửa, lặng lẽ nhìn cảnh đó. Cô cảm thấy có điều gì đó không đúng. Một hôm, bà Lan nói với Ngọc trong bữa cơm. Con à, chú Tư ngỏ ý muốn sửa lại mảnh vườn sau nhà mình. Chú ấy nói sẽ đầu tư thêm giống mới để tăng năng suất. Ngọc cau mày. Sao mẹ tin chú ấy quá vậy? Tự dưng người ngoài mà lại nhiệt tình giúp mình đến thế. Bà Lan đặt đũa xuống, nhìn con. Ngọc, sao con nói kỳ vậy? Chú Tư tốt bụng, lại chẳng đòi hỏi gì. Người ta thật lòng muốn giúp, mình phải trân trọng chứ. Nhưng con không thích ánh mắt chú ấy. Nó kỳ lạ lắm mẹ ạ. Bà Lan thở dài, lắc đầu. Con chỉ là trẻ con, làm sao hiểu được lòng người lớn. Ngọc muốn nói thêm, nhưng thấy mẹ đã tỏ vẻ không vui nên cô im lặng. Và kể từ đó, ông Tư xuất hiện ở nhà Ngọc một cách thường xuyên hơn. Những món quà nhỏ, những lời hỏi han đã khiến bà Lan dần mở lòng với ông. Ngọc càng lớn, cô càng cảm nhận rõ sự bất thường trong cách ông Tư cư xử. Một buổi tối, khi bà Lan đi chợ xa và ông Tư ghé qua. Ngọc,
Mẹ con bảo chú qua lấy giấy tờ tùy thân của mẹ con ra xã có tí việc. Con để đâu rồi? Ngọc chỉ về góc tủ. Dạ, ở kia. Ông Tư bước tới, nhưng thay vì lấy giấy tờ thì ông dừng lại, nhìn cô chăm chú. Cháu lớn nhanh quá, giống hệt mẹ cháu ngày trẻ. Ngọc lùi lại, giọng gượng gạo. Dạ, chú. Ông Tư cười. Chú thấy cháu vừa đẹp vừa ngoan thế này, chú thích lắm. Ngọc vội bước ra ngoài, tim đập thình thịch, mình không thể để ông ta ở đây lâu, cô nghĩ thầm. Tối đó, khi bà Lan trở về thì Ngọc không giấu được sự lo lắng, mà liền nói chuyện với bà. Mẹ, con không muốn chú Tư tới nhà mình nữa. Bà Lan nhíu mày. Con lại có chuyện gì thế? Chú ấy không đàng hoàng đâu mẹ. Con thấy cách chú ấy nhìn con rất khó chịu. Con nghĩ lung tung rồi. Chú Tư chỉ muốn giúp đỡ mẹ con mình thôi. Nhưng con không thích chú ấy. Mẹ phải tin con. Bà Lan quay đi, giọng lạnh hơn. Ngọc, con thật quá đáng. Chú ấy giúp mẹ con mình rất nhiều, mà con lại tỏ thái độ như vậy. Ngọc cắn chặt môi, nước mắt lan dài. Cô nhận ra, dù con nói gì đi nữa thì mẹ vẫn không chịu nghe, không hề tin lời cô. Trong lòng Ngọc, nỗi bất an ngày một lớn dần. 1 năm nữa trôi qua, những lời dỗ ngọt, những sự giúp đỡ của ông Tư dần chiếm được lòng tin của bà Lan. Một ngày nọ, bà Lan nhẹ nhàng gọi Ngọc đang ngồi trên chiếc chõng tre ngoài sân. Ngọc, mẹ muốn nói chuyện với con. Ngọc đang nhặt đậu, nghe vậy thì ngẩng đầu lên. Dạ, mẹ cứ nói đi. Bà Lan ngập ngừng, đôi mắt lảng tránh. Chú Tư, chú ấy đã ngỏ lời với mẹ. Ngỏ lời gì vậy mẹ? Chú ấy muốn làm ba dượng của con. Mẹ nghĩ, mẹ nên đồng ý. Chiếc rổ trên tay Ngọc rơi xuống đất, những hạt đậu lăn tán loạn. Mẹ nói cái gì? Mẹ định lấy chú Tư. Ngọc, nghe mẹ nói. Mẹ biết con chưa quen, nhưng mẹ cô đơn lắm. Mẹ cần một người bên cạnh, người có thể giúp mẹ gánh vác mọi thứ. Ngọc nhìn thẳng vào mắt mẹ, giọng nghẹn lại. Nhưng mẹ có nghĩ đến con không? Con không muốn có ba dượng. Bà Lan thở dài. Con không hiểu được nỗi khổ của mẹ sao? Chú Tư là người tốt, rồi con sẽ quen thôi. Ngọc không nói thêm gì nữa, nhưng trong lòng cô những cơn sóng ngầm bắt đầu dâng trào. Ngày ông Tư dọn về sống chung, thì bà Lan vui mừng ra mặt. Căn nhà giờ đây có thêm tiếng cười, những bữa cơm trở nên đầy đủ hơn. Ông Tư cố gắng xây dựng hình ảnh một người đàn ông chu toàn, luôn hết lòng với vợ và con riêng. Ngọc, con ăn thêm đi, chú nấu món này cho con đó. Ông Tư mỉm cười, gắp thức ăn vào chén Ngọc. Ngọc né tránh ánh mắt của ông, khẽ đáp. Dạ, cảm ơn chú. Nhưng ánh mắt đó, cái nhìn như xoáy sâu vào người cô, khiến cô không thể nào cảm thấy dễ chịu. Một buổi sáng, bà Lan phải đi chợ xa để mua thêm phân bón cho vụ lúa. Ngọc, ở nhà nhớ quét dọn và nấu cơm trưa cho cả nhà. Mẹ đi sẽ về muộn một chút. Dạ, mẹ đi cẩn thận. Ngôi nhà nhỏ chỉ còn lại Ngọc và ông Tư. Cô cảm thấy không thoải mái, nhưng cố gắng phớt lờ và tập trung làm việc. Khi Ngọc đang gấp quần áo ở gian ngoài, ông Tư bước đến. Ngọc, để chú giúp con. Ông cúi xuống, lấy một chiếc áo. Dạ thôi, con tự làm là được rồi. Ngọc đáp nhanh, cố giữ khoảng cách. Nhưng ông Tư không rời đi. Thay vào đó ông ngồi xuống, ánh mắt nhìn cô đầy vẻ tham lam và chiếm hữu. Con đúng là ngày càng đẹp. Ngọc ngẩng đầu lên, sững sờ. Chú đang nói gì vậy? Ông Tư cười, nụ cười làm Ngọc lạnh sống lưng. Chú chỉ nói thật thôi, con gái ở xóm này, không ai sánh bằng con. Ngọc đứng dậy, cố gắng bước ra xa, nhưng ông Tư bất ngờ túm lấy tay cô. Đừng sợ, chú chỉ muốn ở gần con hơn. Mẹ con đi vắng, chúng ta có thể nói chuyện riêng mà. Buông ra, Ngọc hét lớn, vùng vẫy. Chú làm cái gì vậy? Ông Tư vẫn không chịu bỏ tay ra mà càng nắm chặt hơn, đôi mắt lộ rõ sự thủ đoạn. Con đừng chống cự, chú chỉ muốn tốt cho con. Không, Ngọc hét lên, dồn hết sức đẩy ông ta ra. Trong khoảnh khắc ấy, Ngọc giật lấy chiếc chổi gần đó, vung mạnh về phía ông. Tránh xa tôi ra. Ông Tư giật mình, lùi lại, ánh mắt hắn trở nên hung tợn. Còn danh hỗn láo, để xem mẹ mày tin ai. Ngọc đứng đó, nước mắt lăn dài. Cô hét lên, cút ra khỏi nhà tôi. Tối hôm đó, khi bà Lan trở về thì Ngọc lập tức chạy ra, kể lại tất cả mọi chuyện. Mẹ,
Chú Tư, chú ấy đã làm chuyện kinh khủng với con. Bà Lan tròn mắt nhìn con. Ngọc, con nói cái gì? Sáng nay, chú ấy đã cố gắng làm hại con khi mẹ không có ở nhà. Nhưng khi bà Lan nghe được thì thấy thật nực cười, không tin nổi chuyện này. Ngọc, con đang nghĩ gì mà nói vậy? Chú Tư là người đàng hoàng, không thể làm những chuyện như thế. Ngọc nghẹn lại. Mẹ, sao mẹ lại không chịu tin con? Bà Lan cau mày, giọng lạnh băng. Con đang cố ý phá hoại gia đình này phải không? Chú Tư đã làm gì con mà con nói những điều đó? Chú ấy là chồng mẹ, con không được nói những lời bịa đặt như vậy nữa. Con không bịa, con nói thật. Đủ rồi, đừng nhắc chuyện này nữa. Ngọc chết lặng, cô không thể tin được. Người mẹ từng hết mực yêu thương mình lại đứng về phía ông Tư. Căn nhà này, giờ đây trở thành nơi Ngọc cảm thấy ghê tởm và xa lạ nhất. Thêm một buổi tối trong căn nhà nhỏ, ánh đèn vàng nhàn nhạt chiếu sáng gian phòng khách. Tiếng tivi vang lên đều đều với những bản tin thời sự. Bà Lan ngồi trên chiếc ghế tre, tay đàn lại, chăm chú xem chương trình yêu thích. Ngọc, tắm xong nhớ phơi đồ, để mẹ con ủi rồi sáng mai con đi học. Con biết rồi. Ở gian bếp thì ông Tư đang rửa chén, tay xếp bát đũa vào giá, nhưng ánh mắt thi thoảng liếc về phía cửa phòng tắm. Tiếng nước chảy róc rách, càng khiến ông ta không kiềm chế được. Ông đặt cái chén cuối cùng xuống, mắt liếc nhanh về phía bà Lan. Thấy bà vẫn đang chăm chú vào màn hình tivi, thì bắt đầu thực hiện kế hoạch ghê tởm của mình. Ông ta cúi xuống, cố ngó qua khe cửa chật hẹp, ánh sáng mờ từ trong hắt ra, khiến bóng dáng của Ngọc lờ mờ hiện lên qua tấm rèm. Ông ta hít một hơi dài, đôi mắt ánh lên vẻ thèm thuồng. Nhưng trước khi kịp nhìn thêm, cánh cửa bất ngờ bật mở. Ngọc bước ra thì giật mình khi thấy ông Tư đứng ngay đó. Ông làm gì ở đây? Chú chỉ định xem con tắm xong chưa để lấy khăn phơi thôi mà. Nhưng ánh mắt của hắn không giấu được sự bối rối. Ông nói dối. Ngọc la lớn. Mẹ ơi! Nghe tiếng hét, bà Lan hoảng hốt chạy xuống bếp. Khi thấy Ngọc đang đứng trước mặt ông Tư với đôi mắt đỏ hoe đầy giận dữ, thì bà liền hỏi. Chuyện gì thế này? Ngọc không đáp ngay. Tay run run cầm lấy cái chén trên bàn gần đó. Trong cơn tức giận, cô ném mạnh về phía ông Tư. Choàng! Chiếc chén vỡ tan dưới đất, vài mảnh sứ cứa vào chân hắn. Trời đất ơi! Con điên rồi sao? Sao lại ném chén vào chú Tư? Mẹ! Ông ta dám đứng ngoài cửa phòng tắm nhìn trộm con. Ngọc gào lên, nước mắt chảy dài. Ông Tư giờ đã lấy lại bình tĩnh, cúi gằm mặt, giả vờ oan ức. Lan, anh chỉ định giúp con, nào ngờ con lại hiểu lầm anh như vậy. Hiểu lầm? Ông đứng ngay cửa phòng tắm. Nếu không định làm gì thì sao ông lại ở đó? Bà Lan trừng mắt nhìn Ngọc, giọng lạnh lẽo. Đủ rồi, Ngọc, con càng ngày càng quá phận. Chú Tư cũng đáng tuổi làm ba của con. Sao con dám ăn nói như thế với chú hả? Mẹ trước giờ biết con luôn có thành kiến với chú, nhưng không ngờ con dám bịa ra chuyện này. Thật đúng là mẹ nuông chiều con quá nên con không xem ai ra gì hả? Ngọc lúc này như mất hết nguồn sống, nước mắt rơi lã chã. Cô nghẹn ngào. Mẹ, con không bịa đặt, con đã nhìn thấy tận mắt, mẹ còn muốn con phải chứng minh thế nào nữa? Nhưng bà Lan, trong cơn giận dữ và bối rối đã không chịu nghe. Im ngay, con thật không biết điều. Ngọc vẫn gào lên. Mẹ à, ông ta không tốt như mẹ nghĩ đâu. Mẹ đang bị ông ta lừa. Mẹ chỉ thấy con càng lúc càng vô lý. Chú Tư chẳng làm gì cả. Mọi chuyện đều do con tưởng tượng ra thôi. Ngọc gào lên trong cơn tuyệt vọng. Mẹ bênh ông ta đến mức mù quáng rồi. Những lời ấy như châm dầu vào lửa. Bà Lan không kiềm chế được, bất ngờ vung tay tát mạnh vào má Ngọc. Chát, cái tát như xé tan không khí, khiến mọi thứ lặng đi. Ngọc ôm má, nhìn mẹ mình với ánh mắt vô cùng tuyệt vọng. Mẹ vừa tát con, chỉ vì tên đàn ông này. Giọng cô run rẩy, nghẹn lại trong cổ họng. Bà Lan, dù tay vẫn còn run sau cái tát nhưng vẫn lạnh lùng. Nếu con còn hỗn láo như vậy, thì mẹ không tha thứ đâu. Nếu con còn dám nói chuyện kiểu đó, mẹ sẽ không coi con là con nữa. Ngọc lùi lại một bước, nước mắt trào ra không ngừng. Mẹ đã thay đổi rồi. Chỉ vì một người đàn ông không ra gì, mà mẹ đã cho rằng con hỗn láo. Con sai, không xem con là con. Con ghét mẹ. Bà Lan quay đi, không đáp. Trong khoảnh khắc ấy, khoảng cách giữa hai mẹ con như xa cách cả ngàn dặm.
Ngọc đứng đó, một mình trong sự tuyệt vọng. Ông Tư khẽ nhếch môi, nhưng nhanh chóng cúi đầu, giọng giả bộ an ủi. Ngọc, chú không trách con đâu. Con còn nhỏ nên suy nghĩ chưa thấu đáo. Chú hiểu mà. Ngọc nghe những lời này cảm thấy rất buồn nôn, nên đã quay người bỏ chạy lên phòng và đóng sầm cửa lại. Trong căn phòng nhỏ, Ngọc ngồi bó gối trên giường, đôi mắt sưng đỏ vì khóc quá nhiều. Cô thấy đau, không chỉ vì cái tát của mẹ, mà vì tình yêu thương của bà đã không còn dành cho cô. Làm sao mẹ có thể trách mình? Mẹ từng là người mà mình yêu thương và tin tưởng nhất. Cô nhìn ra cửa sổ, lòng tràn ngập nỗi cô đơn và tủi nhục. Dưới ánh trăng nhạt, bóng dáng ông Tư thấp thoáng dưới sân, nhìn lên phòng cô với ánh mắt đầy ẩn ý. Ngọc rùng mình, toàn thân nổi gai ốc trước ánh mắt đáng sợ của ông Tư. Trong lòng cô ngổn ngang hàng vạn câu hỏi, mình phải làm gì đây? Chỉ còn vài tháng nữa là kỳ thi tốt nghiệp lớp 12 đến rồi. Nếu bỏ đi bây giờ, tương lai mình sẽ ra sao? Cô hít một hơi thật sâu, cố gắng trấn tĩnh bản thân. Phải nhẫn nhịn, chỉ cần chịu đựng thêm vài tháng nữa thôi. Đến khi tốt nghiệp thì mình sẽ đi học xa, rời khỏi nơi này, và sẽ không bao giờ phải nhìn thấy bản mặt ông ta nữa. Cô nắm chặt tay, lòng tự nhủ phải mạnh mẽ để vượt qua những ngày tháng đầy u ám này. Từ sau cái tát của mẹ, Ngọc không còn cảm thấy ngôi nhà là nơi an toàn nữa. Mỗi ngày trôi qua, cô sống trong nỗi sợ hãi và đề phòng, cẩn thận từng chút để tránh phải đối mặt với ông Tư. Ngày nào cũng vậy, cô viện cớ phải ôn bài cùng bạn, cố gắng rời nhà sớm và trở về thật muộn. Mẹ, con qua nhà Hạnh ôn toán, tối con về muộn một chút. Ngọc nói vội, không nhìn thẳng vào mắt bà Lan. Bà Lan thoáng cau mày. Sao ngày nào con cũng đi thế? Ở nhà ôn cũng được mà. Ngọc cố giữ bình tĩnh, đáp. Gần thi rồi mà mẹ, con chỉ muốn học nhóm để hiểu bài hơn. Ông Tư đang ngồi trên ghế đọc báo, cười nhạt chen vào. Con chăm chỉ thế này, chắc đậu thủ khoa mất thôi. Ngọc không đáp, cúi đầu bước ra khỏi cửa. Ánh mắt soi mói của ông khiến cô cảm thấy như hàng ngàn mũi kim châm vào người. Tối nào Ngọc cũng cố gắng về thật trễ. Khi mọi người trong nhà đã đi ngủ, đèn bếp tắt, gian phòng tối đen, chỉ còn ánh sáng mờ từ chiếc đèn ngủ nhỏ xíu trong góc. Cô nhẹ nhàng đẩy cửa, lén lút bước vào, cẩn thận đến mức không dám làm kêu một tiếng động nào. Cô tắm thật nhanh, luôn để ý cánh cửa phòng tắm, rồi lặng lẽ bước vào phòng mình, khóa trái cửa lại. Những đêm như vậy, Ngọc thường ngồi bên bàn học đến khuya, không phải vì bài vở, mà vì nỗi lo lắng cứ bám lấy cô, khiến cô không thể chợp mắt. Chủ nhật, thay vì ở nhà nghỉ ngơi như bao người khác, Ngọc lại luôn tìm cách ra khỏi nhà. Mẹ, hôm nay con qua nhà nội một chút, lâu rồi con không thăm ông bà. Cô nói khi vừa ăn sáng xong. Bà Lan đặt đũa xuống, nhìn con gái với vẻ khó chịu. Lại đi nữa, chủ nhật con cũng không ở nhà. Con đi một chút thôi, chiều con về. Tùy con, mẹ không nói nữa. Ông Tư ngồi gần đó, buông một câu đầy ẩn ý. Nội ngoại đều tốt, nhưng cuối cùng vẫn phải về nhà thôi. Ngọc quay lưng đi, nhưng tim cô thắt lại vì những lời của ông. Khi không qua nhà nội, Ngọc lại đến nhà ngoại. Những người họ hàng không hề biết chuyện gì đang diễn ra, chỉ nghĩ cô là một đứa cháu hiếu thảo. Cháu Ngọc dạo này chăm qua nhà nội ngoại quá. Một người dì nói, vừa rót nước vừa cười. Ngọc gượng cười, giấu đi sự bất an trong lòng. Dạ, cháu rảnh nên muốn đến thăm mọi người. Dù đi đâu, lòng cô vẫn không ngừng lo lắng. Về đến nhà, cô lại cẩn thận như một cái bóng, cố gắng không gây chú ý. Thời gian trôi qua chậm chạp, nhưng mỗi ngày cô đều tự nhủ. Chỉ cần cố thêm chút nữa thôi, mình nhất định sẽ thoát khỏi nơi này. Ngày thi cuối cùng cũng đến và đi. Ngọc bước ra khỏi phòng thi với cảm giác nhẹ nhõm, như vừa gỡ bỏ được một gánh nặng lớn. Cô mỉm cười, nhìn lên bầu trời xanh thẳm. Mình đã làm được, chỉ cần chờ kết quả nữa thôi, rồi mình sẽ rời khỏi nơi này, rời khỏi cái địa ngục trần gian này. Cô đã hình dung ra cuộc sống mới ở Hà Nội, nơi cô sẽ xa lánh được ông Tư, nơi cô sẽ bắt đầu lại từ đầu. Nhưng mọi hy vọng của cô nhanh chóng bị dập tắt. Bữa cơm chiều, khi hai mẹ con đang nói chuyện về tương lai của Ngọc, ông Tư chen vào với vẻ mặt tỏ ra lo lắng. Lan à, anh thấy để Ngọc lên Hà Nội học đại học thì phí quá, xa xôi, tốn kém, mà con gái đi xa như vậy cũng không an toàn. Bà Lan ngẩng đầu lên, ngạc nhiên. Ý anh là sao? Anh nghĩ,
Trường đại học Thái Nguyên cũng tốt mà. Gần nhà, con học xong có thể về nhà mỗi ngày. Đỡ phải lo ăn, lo ở đắt đỏ như trên Hà Nội. Ngọc nghe được thì lập tức ngẩng đầu lên. Đôi đũa trên tay rơi xuống bàn. Mẹ, con muốn lên Hà Nội. Con muốn học trường ngoại thương Hà Nội. Học ở đâu chẳng được, miễn là con cố gắng. Ý chú Tư nói cũng đúng. Nhà mình không dư giả gì. Lên Hà Nội đắt đỏ lắm. Ngọc giận run người, giọng nghẹn lại. Nhưng con không muốn ở nhà. Con muốn học ở thủ đô. Ông Tư cười nhạt. Ngọc, con chỉ cần lo học. Mọi việc khác đã có mẹ lo. Đừng bướng bỉnh nữa. Bà Lan gật đầu, như để khép lại câu chuyện. Vậy quyết định thế đi. Học Thái Nguyên, không bàn cãi gì thêm. Ngọc không nói gì nữa, nhưng trong lòng như có hàng ngàn mũi dao đâm. Vậy là mình không thể thoát khỏi đây. Từ sau ngày đó, Ngọc gần như không bước ra khỏi nhà. Cô biết, mọi lời thuyết phục mẹ giờ đây chỉ là vô nghĩa. Những nỗi uất ức, đau đớn dồn nén ngày qua ngày khiến tâm trí cô như muốn nổ tung. Chiều hôm đó, trong khi đang dọn dẹp phòng, Ngọc bất giác dừng lại, đôi tay buông thõng, ánh mắt nhìn vô định về phía góc tường. Cạch, tiếng cửa phòng khẽ mở. Ngọc giật mình quay lại. Ông Tư đứng đó, tựa người vào khung cửa. Nụ cười nhếch mép khiến cô lạnh sống lưng. Con gái, dọn phòng à? Để chú giúp một tay. Ông ta bước vào, dáng vẻ thong dong nhưng ánh mắt như sói đói đang nhìn chằm chằm vào con mồi. Ngọc sững người rồi lập tức đứng bật dậy, giọng run lên vì sợ hãi. Ra ngoài đi, tôi không cần ông giúp. Nhưng ông Tư không dừng lại. Hắn tiến lại gần, từng bước nặng nề như giáng xuống tinh thần cô. Đừng sợ, chú chỉ muốn quan tâm con thôi. Ngọc lùi lại, lưng chạm vào tường. Hơi thở của ông ta mỗi lúc một gần, ngón tay xương sẩu của ông ta chạm vào vai cô. Buông ra. Ngọc hét lớn, cố vùng ra khỏi hắn. Hai tay ông Tư giữ chặt lấy Ngọc, trong khi cô giãy giụa cố thoát thân. Mẹ ơi cứu con. Ngọc hét lớn, nước mắt tràn ra. Đúng lúc đó, tiếng xe máy đá chân trống dừng trước sân. Bà Lan vừa đi chợ về, nghe thấy tiếng hét thì vội chạy lên nhà. Ngọc, chuyện gì vậy? Ông Tư lập tức buông Ngọc ra, ngã xuống sàn, tay lấm lét chỉ về phía cô, giọng mất bình tĩnh. Ngọc, con làm gì vậy? Như thế là không đúng đâu. Bà Lan lao vào phòng, thấy quần áo Ngọc xộc xệch, còn ông Tư đang tỏ vẻ hoảng hốt. Ngọc, sao con lại như thế? Mẹ, ông ấy muốn cưỡng. Ông Tư biết được ý định của Ngọc, thì vội vàng lên tiếng chen ngang. Lan, hãy tin anh đang đứng ở ngoài. Tự dưng Ngọc chạy tới ôm chầm lấy anh, sau đó kéo anh vào phòng rồi la lên. Anh không hiểu gì hết. Ông nói láo, ông thật đê tiện. Nói rồi Ngọc lao vào đánh ông Tư tới tấp, trong khi ông ta cứ lấy tay để đỡ. Chát, cái tát vang lên mạnh mẽ hơn cả lần trước, làm mặt Ngọc lập tức sưng vù và chảy máu ở khóe miệng. Ngọc đứng hình không nói nên lời. Con dám vu oan cho chú Tư sao? Bà Lan hét lên, ánh mắt tràn đầy phẫn nộ. Mẹ, con không làm gì cả. Chính ông ta. Đủ rồi. Mẹ không ngờ con là người như vậy. Mới chừng này tuổi mà dám bày trò hãm hại người khác. Mẹ, con không nói dối. Con không nói dối mà. Bà Lan hất mạnh tay Ngọc ra, ánh mắt lạnh lùng như dao cắt. Cút ra khỏi nhà. Mày không phải con tao nữa. Những lời đó như tiếng sét đánh ngang tai. Ngọc đứng sững, không tin vào những gì vừa nghe. Người mẹ từng là điểm tựa, từng coi cô là tất cả, giờ đây lại quay lưng với cô chỉ vì một tên đàn ông xấu xa. Tên đàn ông muốn hãm hại đời con gái của Ngọc. Mẹ tin ông ta mà không tin con sao? Mẹ có còn là mẹ của con không? Bà Lan trừng mắt, giọng đầy thất vọng và cay nghiệt. Tao chỉ tin vào những gì tao thấy, và những gì mày vừa làm chỉ khiến tao cảm thấy xấu hổ và nhục nhã mà thôi. Ngọc bước lùi lại một bước, ánh mắt uất hận mà nói. Nhục nhã? Mẹ nghĩ con là mẹ nhục nhã, nhưng mẹ không thấy người mẹ như mẹ đã khiến con đau đớn thế nào sao? Mẹ thà tin một kẻ như ông ta còn hơn nghe con gái mình nói. Có đúng không? Bà Lan cười nhạt, giọng đầy mỉa mai. Tao thật hối hận khi đã sinh mày ra. Mày là đứa con bất hiếu, nhẫn tâm đạp đổ hạnh phúc của mẹ mình. Ngọc lúc này đã mất hết bình tĩnh, nỗi đau đớn biến thành ngọn lửa giận dữ. Cô hét lên. Được, nếu mẹ đã không cần con, thì con cũng không cần một người mẹ như mẹ nữa. Bà Lan không nói gì thêm,
chỉ quay mặt đi như muốn chấm dứt mọi chuyện. Ngọc lau nước mắt, nắm chặt tay như tự ép mình phải cứng rắn. Cô lao ra khỏi nhà, đôi chân run rẩy nhưng không dừng lại, không một lần ngoái đầu. Cánh cửa phía sau cô đóng sập, như chấm dứt mối dây liên kết cuối cùng giữa mẹ con họ. Không được quay đầu, không được yếu đuối. Ngọc tự nhủ, với đôi mắt đỏ hoe. Khi Ngọc bước đi khuất dần ngoài cổng, bà Lan đứng chết lặng, đôi tay vẫn siết chặt tà áo. Bà quay vào nhà và cố tỏ ra bình thản, nhưng ánh mắt lại cứ lạc về phía căn phòng trống trải của Ngọc. Đêm hôm đó, bà Lan trằn trọc không ngủ được. Hình ảnh khuôn mặt đẫm nước mắt của con gái cứ hiện lên trong đầu bà. Mình có làm sai không? Không, mình chỉ muốn bảo vệ gia đình này. Bà tự nhủ, nhưng không thể ngăn được cảm giác đau nhói trong tim. Nhìn lên di ảnh của chồng, bà thì thầm. Lâm à, anh có trách em không? Em chỉ muốn bảo vệ gia đình thôi mà. Sau khi bỏ đi khỏi nhà, điều đầu tiên cô làm là tìm đến tiệm vàng gần nhất bán đi những nữ trang đang đeo trên người để có lộ phí đi đường. Sau đó, Ngọc tìm đến bến xe nhỏ của huyện. Vài chiếc xe khách cũ kỹ đang chờ đón những hành khách muộn màng. Đi Hà Nội. Người soát vé nhìn Ngọc từ đầu đến chân, có vẻ không tin tưởng. Vâng, ông lắc đầu, nhận tiền rồi chỉ tay về phía chiếc xe khách cũ đang chờ. Xe này đi thẳng Hà Nội, nhưng nhớ giữ đồ cho cẩn thận. Ngọc bước lên xe, chọn một chỗ gần cửa sổ. Chuyến xe đêm khởi hành, lăn bánh trên con đường gồ ghề. Ánh đèn đường lướt qua từng góc tối của làng quê, và Ngọc biết rằng đây sẽ là lần cuối cùng cô nhìn thấy nơi này. Sáng sớm hôm sau, xe dừng tại bến Mỹ Đình, Hà Nội. Thành phố hiện lên trước mắt cô vừa xa lạ, vừa choáng ngợp. Những con đường rộng lớn, dòng người tấp nập, và tiếng còi xe inh ỏi khiến Ngọc bối rối. Cô kéo chiếc túi nhỏ, đi dọc những con phố tìm nơi ở tạm. Cuối cùng sau một hồi lang thang, cô đã tìm được một phòng trọ nhỏ trong ngõ hẹp. Cháu tìm nhà trọ, ở đây có phòng nhưng bé lắm, chỉ đủ kê cái giường thôi. Bà chủ nhà, một người phụ nữ trung niên với ánh mắt sắc sảo nói. Cháu ở một mình nên không sao đâu cô. Căn phòng trọ chật chội, ẩm thấp, nhưng với Ngọc nó là nơi trú ẩn an toàn đầu tiên sau những tháng ngày u ám. Những ngày đầu ở Hà Nội không dễ dàng. Ngọc phải đối mặt với vô số khó khăn. Tiền trọ, tiền ăn, và việc làm. Cô tìm đến một quán cà phê nhỏ sau khi nhìn thấy tấm biển tuyển nhân viên trên cửa kính. Cháu xin việc, có kinh nghiệm gì không? Người quản lý, một thanh niên khoảng hơn 30 tuổi hỏi. Dạ, cháu chưa làm ở quán cà phê bao giờ, nhưng cháu rất chăm chỉ và chịu khó học hỏi. Anh nhìn cô một lúc, rồi gật đầu. Được, thử việc một tuần. Nếu làm tốt thì ở lại. Ngọc thở phào nhẹ nhõm. Công việc tuy không kiếm được nhiều tiền, nhưng đủ để cô bắt đầu cuộc sống mới. Công việc ở quán cà phê bận rộn hơn Ngọc tưởng. Cô phải học cách pha chế, dọn dẹp và phục vụ khách hàng với nụ cười luôn ở trên môi dù đôi lúc cô đã kiệt sức. Một buổi tối, khi đang lau bàn thì cô nghe tiếng gọi. Em dì ơi, cho anh thêm một ly cà phê đen. Ngọc ngẩng lên, thấy một người đàn ông trẻ tuổi, trông lịch lãm và khác biệt với những vị khách quen thuộc. Anh ta mặc áo sơ mi trắng, dáng vẻ vội vã nhưng ánh mắt thân thiện. Vâng, anh chờ một chút ạ. Ngọc mỉm cười, mang cà phê ra cho anh. Cảm ơn em mới làm ở đây à? Vâng, em mới làm được vài ngày thôi. Cố gắng nhé, mà em tên gì? Em là Ngọc, anh là Minh, hy vọng sẽ gặp lại em. Ngọc không ngờ, cuộc gặp gỡ tình cờ này sẽ thay đổi cuộc đời cô mãi mãi. Vài ngày sau vào một buổi chiều muộn, quán cà phê đông khách hơn bình thường. Ngọc bận rộn chạy bàn, mang đồ uống cho khách. Trong góc quán, Minh, vị khách lịch lãm cô gặp lần trước ngồi chăm chú vào chiếc laptop. Xung quanh là giấy tờ và tài liệu bày la liệt. Ngọc nhận thấy Minh có vẻ căng thẳng, thường xuyên xoa thái dương và uống cà phê liên tục. Anh uống thêm chút nước lọc nhé, uống nhiều cà phê không tốt đâu. Ngọc nhẹ nhàng đặt một ly nước lọc lên bàn Minh. Minh ngẩng đầu lên, ngạc nhiên. À, cảm ơn em. Đúng là anh hơi quá tay với cà phê rồi. Ngọc mỉm cười, tiếp tục quay lại công việc của mình. Khoảng 20 phút sau, Ngọc đang lau bàn thì bỗng nghe tiếng loảng xoảng từ góc quán. Cô quay lại liền thấy Minh ngã gục xuống bàn, ly cà phê đổ tung tóe. Anh ơi, anh làm sao thế? Ngọc hốt hoảng chạy đến, lay Minh dậy. Mặt Minh tái xanh, mồ hôi đổ đầy trán. Anh cố nói điều gì đó nhưng không thành tiếng.
Một vài khách hàng gần đó cũng hoảng sợ, nhưng không ai biết phải làm gì. Ngọc vội vàng hỏi một nhân viên gần đó, ở đây có ai có thuốc không? Hoặc gọi cấp cứu ngay. Cô nhớ lại Minh thường xuyên uống cà phê, và vẻ mặt mệt mỏi của anh. Có thể anh bị tụt đường huyết. Làm sao đây? Một nhân viên khác lúng túng hỏi, có đường không? Hoặc thứ gì ngọt? Ngọc hỏi nhanh, rồi lao về quầy pha chế. Cô vội tìm một gói đường, hòa vào cốc nước ấm, rồi quay lại bên Minh. Anh cố uống cái này. Ngọc đỡ đầu Minh, cố gắng giúp anh uống từng ngụm nước ngọt. Vài phút sau, gương mặt Minh dần hồng hào trở lại. Anh từ từ mở mắt, nhìn Ngọc với ánh mắt đầy cảm kích. Anh, cảm ơn em. Anh có ổn không? Hình như anh bị tụt đường huyết đấy. Anh nên ăn chút gì ngọt ngay bây giờ. Sau khi nghỉ ngơi một chút, Minh đã ổn định hơn. Anh ngồi thẳng dậy, mỉm cười với Ngọc. Nếu không có em, chắc anh không qua nổi lần này. Em bình tĩnh thật đấy, còn biết xử lý nữa. Dạ, em cũng không chắc lắm. Nhưng nghe nói tụt đường huyết thì cần ăn ngọt ngay. Em chỉ làm theo thôi. Không, em cứu anh thật mà. Cảm ơn em nhiều. À, anh là Minh. Lần trước anh đã giới thiệu rồi, nhưng giờ mới có dịp cảm ơn tử tế. Em nhớ mà, chỉ cần anh khỏe là tốt rồi. Vài ngày sau, Minh quay lại quán cà phê, mang theo một túi quà nhỏ. Anh đặt nó lên quầy, nhìn Ngọc và nói, anh biết công việc ở đây chắc không dễ dàng. Đây là chút quà nhỏ thay lời cảm ơn. Anh làm vậy em ngại lắm. Em chỉ giúp anh vì nghĩ mình nên làm thế thôi. Đừng ngại, anh thật lòng rất biết ơn em. À, nếu có gì khó khăn trong cuộc sống, đừng ngại nói với anh nhé. Sau lần Ngọc cứu Minh tại quán cà phê, cả hai thường xuyên trò chuyện mỗi khi Minh ghé qua quán. Qua những câu chuyện, Ngọc biết rằng Minh là giám đốc một công ty chuyên về truyền thông và tổ chức sự kiện. Công việc của anh có vẻ bận rộn nhỉ? Lần nào em cũng thấy anh mang theo laptop và tài liệu. Ngọc hỏi trong một lần pha cà phê cho Minh. Minh mỉm cười. Bận thật, nhưng anh thích. Mỗi dự án là một thử thách, mà anh thì luôn thích chinh phục thử thách. Anh nhìn Ngọc, ánh mắt nghiêm túc. Còn em thì sao? Em có dự định gì cho tương lai chưa? Em cũng không biết nữa. Em chỉ muốn làm việc chăm chỉ, tự lo cho bản thân. Minh gật đầu, như hiểu được nỗi lòng của cô. Một ngày, Minh bất ngờ xuất hiện tại quán cà phê vào giờ vắng khách. Anh mang theo một tập tài liệu và đặt trước mặt Ngọc. Anh có việc này muốn nhờ em. Nhờ em? Việc gì ạ? Công ty anh đang cần tuyển một nhân viên văn thư kiêm lễ tân. Anh nghĩ em có thể thử. Nhưng em chưa từng làm công việc văn phòng bao giờ. Em sợ mình không làm được. Minh mỉm cười, ánh mắt tràn đầy khích lệ. Không ai giỏi ngay từ đầu cả. Anh tin em. Với lại em vừa chăm chỉ, vừa cẩn thận. Đó là những điều anh cần ở một nhân viên. Ngọc do dự một lúc, nhưng cuối cùng gật đầu. Dạ, vậy em sẽ thử. Ngày đầu tiên tại công ty, Ngọc cảm thấy lúng túng khi bước vào một môi trường hoàn toàn mới. Các đồng nghiệp ăn mặc lịch sự, làm việc nhanh nhẹn, và mọi thứ dường như vận hành theo một guồng quay mà cô chưa kịp nắm bắt. Em là Ngọc đúng không? Cứ gọi chị là Hà, chị sẽ hướng dẫn em. Một đồng nghiệp thân thiện mỉm cười, giúp Ngọc cảm thấy bớt căng thẳng. Công việc văn thư và lễ tân ban đầu không quá khó, nhưng đòi hỏi sự tỉ mỉ. Ngọc phải học cách sử dụng máy tính, xử lý giấy tờ, và giao tiếp với khách hàng. Có những lúc cô cảm thấy nản lòng vì liên tục mắc lỗi. Sao mình ngốc thế nhỉ? Ngọc tự trách sau một lần nhầm lịch hẹn cho khách. Nhưng mỗi lần cô chán nản, mình lại xuất hiện với những lời động viên kịp thời. Sai sót là chuyện bình thường, quan trọng là em học được gì từ nó. Mình nói với ánh mắt đầy chân thành, còn Ngọc thì mỉm cười, lòng thầm cảm kích anh đã giúp đỡ mình. Sau khi quen với công việc, Ngọc bắt đầu nghĩ về tương lai. Cô quyết định đăng ký học đại học tại chức vào buổi tối, để vừa có thể làm việc, vừa tiếp tục học tập. Một buổi sáng, cô mang giấy tờ đến văn phòng của Minh, bối rối trình bày. Anh Minh, em muốn xin anh sắp xếp thời gian để em có thể đi học buổi tối được không ạ? Minh ngạc nhiên. Em định học thêm? Ngọc gật đầu, ánh mắt đầy quyết tâm. Em muốn học đại học. Em biết mình bắt đầu muộn, nhưng em muốn có cơ hội tốt hơn trong tương lai. Minh mỉm cười, ánh mắt ánh lên sự tôn trọng. Anh sẽ ủng hộ em hết mình. Cứ sắp xếp thời gian sao cho hợp lý. Đừng lo lắng. Thời gian sau đó, Ngọc lao vào công việc và học tập.
cố gắng cân bằng giữa hai thứ dù cuộc sống bận rộn đến nghẹt thở. Ban đầu, cô gặp không ít khó khăn. Những đêm về nhà lúc 11 giờ, người rã rời vì mệt mỏi. Nhưng cô vẫn cắn răng hoàn thành bài tập với ý chí không thể bị khuất phục. Những lúc kiệt sức nhất, hình ảnh mẹ lại hiện về trong tâm trí. Ngọc nhớ như in khoảnh khắc bị mẹ đuổi ra khỏi nhà. Trái tim cô như thắt lại từng hồi. Tại sao mẹ lại làm vậy? Tại sao mẹ không tin mình? Phải chăng trong mắt mẹ, mình không bằng một gã đàn ông xa lạ? Cảm giác uất hận nhiều lần dâng trào, thôi thúc cô cắt đứt mọi liên hệ với người phụ nữ đã sinh ra mình. Nhưng rồi, những ký ức tuổi thơ, khi mẹ là người luôn ôm cô vào lòng mỗi lần cô vấp ngã, lại len lỏi trở về. Dù sao mẹ cũng là người đã sinh ra mình. Có lẽ, mẹ đang bị che mờ bởi những lời dối trá của ông ta. Những suy nghĩ đó khiến cô mềm lòng. Và càng mềm lòng, Ngọc càng tự nhủ phải nỗ lực hơn nữa. Không chỉ để sống tốt, mà còn để sau này có thể bảo vệ mẹ. Dần dần, những nỗ lực ấy được đồng nghiệp công nhận. Ngọc không phải người nổi bật nhất, nhưng sự chăm chỉ và sẵn sàng học hỏi khiến cô chiếm được cảm tình của mọi người. Cô không chỉ từng bước khẳng định bản thân, mà còn dần xây dựng niềm tin cho chính mình. Ngọc, em làm việc chuyên nghiệp hơn hẳn so với lúc mới vào. Chị Hà khen ngợi. Ngọc chỉ cười, đôi má ửng hồng vì ngượng ngùng. Trong thời gian làm việc chung, Minh và Ngọc dần trở nên thân thiết. Minh luôn là người lắng nghe và động viên Ngọc mỗi khi cô gặp khó khăn. Một buổi tối, sau khi công ty tổ chức thành công một sự kiện lớn, Minh mời cả nhóm đi ăn mừng. Trong bữa tiệc Ngọc ngồi cạnh Minh, cảm nhận được sự ấm áp và quan tâm từ anh qua từng cử chỉ nhỏ. Khi bữa tiệc kết thúc, Minh đề nghị đưa Ngọc về nhà. Trên đường đi, trong không gian yên tĩnh của Hà Nội về đêm, Minh bất ngờ nói: anh thật sự khâm phục em. Không phải ai cũng dám làm lại từ đầu như em đã làm. Ngọc quay sang, ánh mắt hơi bất ngờ. Em chỉ cố gắng vì không còn lựa chọn nào khác. Minh lắc đầu, cười nhẹ. Không đâu, đó là sức mạnh của em. Những lời nói ấy khiến Ngọc cảm thấy ấm áp hơn bao giờ hết. Lần đầu tiên sau những biến cố, cô cảm thấy mình được trân trọng và yêu thương thật lòng. Thời gian trôi qua, mối quan hệ giữa Minh và Ngọc ngày càng trở nên gần gũi. Minh luôn theo dõi những nỗ lực của cô, từ việc cân bằng giữa học tập và công việc, đến những thành tựu nhỏ mà cô đạt được. Anh thường dành cho cô những lời động viên chân thành, và không ít lần âm thầm giúp đỡ cô vượt qua khó khăn. Một lần, khi Ngọc đang lo lắng vì không kịp hoàn thành báo cáo cuối tháng, Minh bất ngờ mang đến một ly trà sữa. Dành cho người đang căng thẳng đây. Minh vừa nói, vừa nở nụ cười nhẹ nhàng khiến Ngọc quên đi áp lực trong giây lát. Em cảm ơn anh. Anh lúc nào cũng xuất hiện đúng lúc em cần. Ngọc cười, ánh mắt ánh lên sự biết ơn. Minh chỉ cười đáp lại, nhưng ánh mắt của anh luôn dõi theo cô lâu hơn bình thường. 4 năm trôi qua như một cái chớp mắt. Ngọc, từ cô gái trẻ nhút nhát ngày đầu vào công ty, giờ đã trưởng thành và tự tin hơn. Việc học tại chức vào buổi tối, cuối cùng cũng mang lại thành quả. Ngày nhận bằng tốt nghiệp, Ngọc mời Minh đến dự buổi lễ. Trong chiếc áo cử nhân, cô nở nụ cười rạng rỡ, đôi mắt ánh lên niềm tự hào và hạnh phúc. Cảm ơn anh đã luôn ủng hộ em. Nếu không có anh, em nghĩ mình đã bỏ cuộc từ lâu rồi, Ngọc nói, giọng run run vì xúc động. Minh nhìn cô, mỉm cười. Anh không làm gì cả, tất cả đều là công sức của em. Anh chỉ đứng bên cạnh, nhìn em tỏa sáng. Với tấm bằng đại học và sự nỗ lực không ngừng, Ngọc đã được công ty ghi nhận. Minh quyết định thăng chức cho cô lên vị trí nhân viên hành chính cấp cao, với mức lương đủ để cô trang trải cuộc sống thoải mái hơn. Khi Minh công bố quyết định trong buổi họp, các đồng nghiệp vỗ tay chúc mừng. Ngọc đỏ mặt, cảm thấy xúc động trước sự tin tưởng của mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người, em sẽ cố gắng hơn nữa, cô nói, giọng đầy chân thành. Sau buổi họp, Minh còn chúc mừng riêng Ngọc. Em xứng đáng với điều này, nhưng anh mong rằng, dù có bận rộn hơn thì em vẫn giữ được sự nhiệt huyết như trước. Ngọc nhìn Minh, đôi mắt sáng lên. Em sẽ cố gắng hết sức. Một buổi tối mát mẻ, sau khi hoàn thành công việc thì Minh đề nghị đưa Ngọc về nhà. Trên đường đi, bầu không khí giữa hai người thật nhẹ nhàng, nhưng lại có chút lạ lùng, như thể cả hai đang chờ đợi một điều gì đó xảy ra. Khi đến trước cửa nhà trọ của Ngọc, Minh dừng lại, nhưng không vội nói lời chào. Anh sao vậy ạ? Ngọc hỏi. Cô nhận ra sự bối rối trong ánh mắt của Minh. Minh hít một hơi thật sâu như để lấy can đảm, rồi quay sang nhìn thẳng vào mắt cô.
Anh đã muốn nói điều này từ lâu, nhưng chưa dám. Ngọc khựng lại, tim cô đập mạnh. Anh muốn nói gì? Minh khẽ nghiêng đầu, khóe môi nhếch lên một nụ cười nhẹ, ánh mắt toát lên sự ấm áp xen lẫn nét tinh nghịch. Anh thích em. Thật ra, anh đã thích em từ rất lâu rồi. Từ lúc thấy em nỗ lực vượt qua khó khăn nhưng không bao giờ nản chí. Ngọc nhìn Minh một cách sững sờ. Những lời nói ấy, cô không ngờ lại được nghe vào lúc này, từ người mà cô thầm quý mến bấy lâu nay. Em. Cô lắp bắp, cảm xúc đan xen giữa bất ngờ và hạnh phúc. Minh ngay lúc này lại tiến thêm một bước, giọng trầm hơn. Em không cần phải trả lời ngay. Anh chỉ muốn em biết rằng, em là người đã khiến anh tin vào tình yêu. Ngọc cúi mặt, cảm thấy hai má nóng bừng. Một lát sau, cô khẽ đáp. Em cũng thích anh. Minh nhìn cô, ánh mắt sáng lên. Một nụ cười hạnh phúc nở trên môi anh. Cảm ơn em, Ngọc. Cảm ơn em, vì đã cho anh có cơ hội được yêu thương em. Hai người đứng đó, dưới ánh đèn vàng ấm áp của con phố nhỏ. Trái tim họ cùng chung một nhịp đập. Sau nhiều năm phấn đấu, công ty của Minh ngày càng phát triển. Do đó năm nay anh quyết định sẽ tổ chức đi du lịch cho nhân viên. Mọi người hào hứng chọn địa điểm du lịch và lên kế hoạch cho chuyến đi thật hoành tráng. Công ty của Minh tổ chức chuyến du lịch cho toàn thể nhân viên tại Vịnh Hạ Long. Ngọc, lần đầu tiên tham gia một chuyến đi như vậy, cảm thấy phấn khích nhưng cũng có chút hồi hộp. Minh vẫn như thường lệ, luôn ở bên cô, quan tâm và chăm sóc từng chút một. Buổi chiều, khi cả đoàn rủ nhau đi tham quan bến tàu, biển xanh trong vắt, những dãy núi đá vôi sừng sững tạo nên khung cảnh tuyệt đẹp. Đẹp quá, em chưa bao giờ thấy cảnh tượng thế này. Vịnh Hạ Long luôn có sức hút đặc biệt, nhưng hôm nay anh thấy có gì đó còn đặc biệt hơn. Là gì ạ? Là nụ cười của em. Ngọc nghe được lời này thì đỏ cả mặt, và không tránh khỏi ngại ngùng. Mặc dù hai người đã hiểu được lòng nhau, nhưng cô là con gái thì đều sẽ gục ngã trước những câu nói đầy chân thành này. Nhưng niềm vui ấy lại nhanh chóng tan biến, khi cô bất ngờ nhìn thấy một dáng người quen thuộc từ xa. Ngọc khựng người lại, tim như ngừng lại vài giây. Ông ta. Mình nhìn theo ánh mắt của Ngọc, thì thấy đó là một người đàn ông trung niên, ăn mặc bảnh bao, đang đứng cùng một người phụ nữ trẻ tuổi, phô trương với mọi người xung quanh. Trên cổ người phụ nữ đeo một sợi dây chuyền lấp lánh, đôi giày cao gót đỏ nổi bật. Có chuyện gì vậy? Người kia là ai? Ngọc không rời mắt khỏi người đàn ông trung niên, đang cười nói rôm rả bên cạnh một phụ nữ trẻ. Đôi tay cô siết chặt thành nắm đấm, giọng run lên vì tức giận. Đó là ông Tư, kẻ đã cướp đi mẹ em và đẩy em ra khỏi chính ngôi nhà của mình. Minh thoáng nhíu mày, đặt tay lên vai Ngọc như để trấn an. Em bình tĩnh đã, chuyện này phải làm rõ, không nên hành động vội vàng. Ngọc hít một hơi thật sâu, nhưng ánh mắt vẫn rực lên sự căm phẫn. Hình ảnh ông Tư đang ung dung khoe mẽ, tiêu xài phung phí khiến cô cảm thấy tức giận vô cùng. Em không thể để ông ta sống nhởn nhơ như vậy được. Em phải chứng minh cho mẹ thấy, ông ta là một kẻ xấu xa và đáng bị trừng phạt. Anh sẽ giúp em, nhưng trước tiên chúng ta cần có bằng chứng. Ông ta ăn xài phung phí như vậy, có khi nào là do số tiền bán đất nhà em không? Em đã xa quê lâu như vậy, làm sao em chắc chắn rằng ông ta có tiền từ việc bán đất của gia đình em? Ngọc suy nghĩ một lát, rồi kể. Khoảng 1 năm trước, bà nội em có gọi điện phàn nàn với em. Bà nói, mẹ em đã đồng ý bán mảnh đất lớn của ba để lấy tiền. Mảnh đất đó từng là nguồn sống của gia đình em, nhưng mẹ em lại tin lời ông ta bảo rằng giá đất đang lên cao, bán để có vốn làm ăn. Bà nội tức lắm, nói mẹ em thật ngu ngốc khi giao quyền quyết định cho ông ta. Mình nhíu mày, bắt đầu hiểu ra vấn đề. Nếu đúng là như vậy, số tiền đó chính là từ mảnh đất của ba em. Nhưng rõ ràng ông ta không sử dụng tiền vào việc chính đáng. Ngọc gật đầu, nỗi tức giận trong lòng trào lên. Em nghe nói ông ta không đầu tư gì cả. Ngay sau khi bán đất, ông ta lấy tiền đó để thỏa mãn những nhu cầu cho bản thân và nhân tình. Bà nội cũng đã từng nghi ngờ, nhưng không có bằng chứng. Giờ em muốn làm rõ mọi chuyện, để mẹ em biết được sự thật. Minh đặt tay lên vai Ngọc, giọng trầm nhưng đầy kiên định. Vậy trước tiên, chúng ta cần xác minh xem giao dịch bán đất diễn ra như thế nào, và ông ta thực sự dùng tiền vào việc gì. Anh sẽ tìm người hỗ trợ. Sau khi nghe câu chuyện, Minh liên hệ với Hải, người bạn làm trong trung tâm đăng ký đất đai. Hải nhanh chóng tìm ra thông tin về giao dịch liên quan đến mảnh đất của ba Ngọc. Hải nói mảnh đất đó được bán cách đây đúng 1 năm,
Giao dịch trị giá rất cao, vì đúng lúc thị trường đất tăng giá mạnh. Nhưng điều kỳ lạ là người đứng tên trong giao dịch không phải là mẹ em, mà là ông Tư. Ngọc giật mình khi nghe thông tin từ Hải. Sao ông ta có thể đứng tên? Mảnh đất đó thuộc quyền thừa kế của mẹ và em à? Có khả năng mẹ em đã ủy quyền cho ông ta, hoặc tệ hơn là ông ta làm giả giấy tờ. Dù thế nào đi nữa, chúng ta cũng cần tìm thêm bằng chứng để làm rõ. Ngọc lặng người, nỗi lo lắng và tức giận tràn ngập trong lòng. Em phải hỏi lại mẹ. Em cần biết chính xác chuyện gì đã xảy ra. Đúng vậy, chỉ mẹ em mới biết rõ sự thật, nhưng em cần chuẩn bị tâm lý. Nếu ông ta thực sự lừa dối mẹ em, điều này sẽ không dễ đối mặt. Em đã chịu đựng đủ rồi. Lần này, em sẽ vạch trần bộ mặt xấu xa của ông ta. Ngọc lấy điện thoại, hít một hơi thật sâu trước khi nhấn số của bà nội. Alo, nội ạ, con là Ngọc đây. Giọng bà nội vang lên, vừa ngạc nhiên vừa xúc động. Ngọc hả con? Trời ơi, lâu lắm rồi con mới gọi về. Nội cứ tưởng con quên luôn nội rồi chứ. Ngọc nghẹn lại, nhưng cố giữ giọng bình tĩnh. Con xin lỗi nội, con bận quá nên không về thăm nội được. Nội có khỏe không ạ? Nội già rồi, sức khỏe vẫn vậy thôi. Còn con, dạo này sống thế nào? Ngọc dù rất muốn tâm sự cùng nội, nhưng sự thật bị che giấu khiến cô không giữ nổi bình tĩnh. Cô liền hỏi thẳng. Nội ơi, con muốn hỏi chuyện mảnh đất của ba con. Con nghe nói mẹ đã bán đất năm trước, có đúng không ạ? Bên kia, bà nội im lặng một lúc lâu rồi thở dài. Đúng là mẹ con đã bán, nhưng không phải do mẹ con quyết định đâu. Là ông Tư bảo bán. Ông ấy nói giá đất đang tăng cao, giữ làm gì cho lãng phí. Mẹ con đã tin lời, mà giao hết giấy tờ cho ông ta lo liệu. Ngọc cảm thấy tim mình như thắt lại. Thế số tiền bán đất, dùng để làm gì? Nội có biết không? Bà nội hạ giọng, như không muốn ai nghe thấy. Ban đầu, hắn bảo dùng tiền để đầu tư làm ăn, nhưng mà có làm ăn gì đâu. Từ hồi có tiền hắn liên tục sắm sửa đủ thứ. Nội còn nghe mấy cô con đi ngang kể lại, thấy hắn đang cặp kè với con nhỏ nào bán cà phê ở trên tỉnh. Nội đã cảnh báo mẹ con, nhưng mẹ con nghĩ nội muốn chia rẽ nó nên không nghe. Ngọc nắm chặt điện thoại, cảm giác tức giận và đau đớn xen lẫn. Nội, con sẽ về quê ngay. Con không đồng ý bán tại sao lại bán được? Con phải cẩn thận đó. Không biết nó có bỏ bùa mê thuốc lú gì cho mẹ con không, mà mẹ con nghe lời nó dữ lắm. Nội yên tâm, con sẽ không để ông ta tiếp tục lừa dối mẹ nữa đâu. Khi cúp máy, Ngọc quay sang Minh với ánh mắt tràn đầy quyết tâm. Em phải về quê, mọi chuyện đã quá rõ ràng rồi. Mẹ em bị ông ta lừa, nhưng em sẽ không để chuyện này kéo dài thêm nữa. Minh gật đầu, giọng điềm tĩnh. Anh sẽ đi cùng em. Anh không an tâm khi em đi một mình. Anh sẽ bảo vệ em. Cảm ơn anh. Em không biết mình sẽ làm gì nếu không có anh. Đừng lo, em đã mạnh mẽ vượt qua rất nhiều thứ. Lần này cũng vậy. Sau chuyến du lịch Hạ Long đầy bất ngờ, Ngọc xin nghỉ phép 3 ngày để trở về quê cùng Minh. Suốt hành trình, tâm trí cô không ngừng dằn vặt bởi những câu hỏi day dứt. Mình có nên tha thứ không? Mẹ từng đuổi mình đi, nhưng mẹ cũng là người đã hy sinh cả cuộc đời để nuôi mình khôn lớn. Những mâu thuẫn ấy đan xen, vừa giằng xé vừa nhấn chìm cô trong những suy nghĩ không lối thoát. Nhưng cuối cùng, tình yêu gia đình vẫn chiến thắng nỗi uất hận. Khi chiếc xe lăn bánh vào con đường đất dẫn vào nhà, cảnh vật vẫn quen thuộc như ngày nào. Những cánh đồng lúa trải dài, dòng kênh nhỏ uốn quanh, tất cả như đưa cô trở về ký ức tuổi thơ. Nhưng khi nhìn thấy ngôi nhà, trái tim cô trở nên nặng trĩu. Ngôi nhà ngày xưa giờ đây trông khang trang hơn, nhưng lại mang một cảm giác xa lạ, như thể nó không còn thuộc về cô nữa. Trước sân, một cậu bé khoảng 3 tuổi đang chơi đùa với chiếc ô tô đồ chơi. Tiếng cười hồn nhiên vang lên trong không gian yên tĩnh. Từ trong nhà, bà Lan bước ra và trên tay ôm một chậu quần áo vừa giặt. Ngọc đứng lặng một lúc lâu, rồi cất tiếng gọi, giọng khẽ run. Mẹ! Khi nhìn thấy Ngọc bất ngờ trở về, bao cảm xúc của bà Lan ùa về. Sự ngạc nhiên thoáng qua, nhưng ngay sau đó là sự dè dặt, bởi bà không biết phải đối mặt với con gái như thế nào sau những gì mình đã làm. Nó trông trưởng thành hơn, nhưng ánh mắt ấy, liệu có phải là ánh mắt của đứa con từng rất yêu thương mình không? Bà tự hỏi nhưng không nói ra, vì sợ câu trả lời sẽ khiến mình đau đớn. Ngọc, sao con về mà không báo trước? Đây là... Ngọc bước đến gần, nở một nụ cười gượng gạo. Đây là anh Minh, bạn trai của con. Minh gật đầu,
Lễ phép. Cháu chào bác. Bà Lan khẽ gật đầu, ánh mắt liếc nhanh về phía Minh rồi lại quay sang Ngọc. Về là tốt rồi. Mẹ đi pha trà, con và bạn vào nhà đi. Ngọc bước thêm một bước, ánh mắt lướt qua cậu bé đang nấp sau lưng bà Lan. Mẹ, đứa bé này là... Bà Lan thoáng ngập ngừng, rồi lên tiếng với giọng nhẹ nhưng đầy ý tứ. Đây là Hùng, em trai của con. Ngọc sững sờ, đôi mắt mở to nhìn mẹ. Em trai. Bà Lan đặt chậu quần áo xuống, nhìn thẳng vào cô. Phải, mẹ và ông Tư có thêm một đứa con. Nó là em con. Dù gì con cũng phải chấp nhận sự thật này. Ngọc chết lặng, không nói nên lời. Những ký ức về gia đình cũ, về ba cô, bỗng dưng ùa về trong tâm trí. Mẹ vẫn ổn chứ? Mẹ vẫn ổn. Ông Tư lo cho mẹ và em con chu đáo. Con về là tốt rồi. Mẹ nấu cơm đãi con. Minh nhìn Ngọc, nhận ra sự khó xử trong ánh mắt cô. Anh bước đến, khẽ đặt tay lên vai cô như muốn tiếp thêm sức mạnh. Ngọc mím môi, không nói thêm gì. Lòng cô tràn ngập cảm giác khó tả, vừa lạc lõng vừa xót xa. Ngôi nhà tuy đầy đủ hơn trước, nhưng lại thiếu vắng đi sự ấm áp mà cô từng gọi là gia đình. Mọi thứ đã thay đổi, mãi mãi. Trong những ngày ở quê, Ngọc nhận thấy mọi thứ không hề hoàn hảo như vẻ bề ngoài. Ông Tư giờ giàu lắm, nhưng mà nghe đâu phần lớn tiền đó không phải tự làm ăn đâu. Một người hàng xóm thì thầm với Ngọc khi cô ghé qua chợ. Ngọc cố tìm hiểu thêm, và những gì cô phát hiện khiến cô tức giận không kìm được. Qua những gì cô thấy và nghe mọi người kể lại, Ngọc xác định phần lớn tài sản mà ông Tư đang có là từ mảnh đất của ba cô. Nhưng nhìn lại thì với số tiền đó mà nhà mẹ cô cũng không sung sướng là bao. Đến nổi cái máy giặt cũng không mua nổi. Phải giặt đồ bằng tay là sao? Một tối, khi bà Lan đang ngồi du thằng Hùng ngủ, Ngọc không kìm được nữa. Mẹ, con muốn hỏi mẹ chuyện mảnh đất của ba. Chuyện gì? Con biết mẹ đã bán nó năm ngoái, nhưng mẹ có biết số tiền đó đi đâu không? Bà Lan lúng túng. Thì để ông Tư đầu tư làm ăn. Ngọc nén cơn giận, đưa ra những hình ảnh ông Tư ăn mặc sang trọng đi chơi cùng cô gái trẻ đẹp. Hai người ngồi du thuyền, ăn tối. Không những vậy còn có tấm hình hai người dìu nhau vào khách sạn. Đây là đầu tư làm ăn mà mẹ nói sao? Bà Lan run rẩy cầm lấy những tấm hình xem qua, rồi bà Hoàng ngẩng lên. Không, không thể nào. Ông ấy nói dối mẹ sao? Nếu không vậy giờ ông ta đang ở đâu? Tại sao không ở nhà với mẹ? Con đoán chắc bây giờ, ông ta đang ở cùng cô nhân tình trẻ đẹp kia rồi. Con im đi, ông ấy không phải người như vậy. Không phải như vậy. Vậy những bằng chứng này là sao? Tại sao bán đất mà mẹ phải cực khổ vậy? Chỉ xây căn nhà cho to bự vào là hết được số tiền lớn kia sao? Những lời nói của Ngọc làm bà Lan không thể trả lời được nên chỉ biết gắt lên đầy tức giận. Có phải con lại giở trò hãm hại ông ấy không? Mẹ, Ngọc không thể tin được bà Lan lại có thể nghĩ mình như vậy. Nhất lời cô nghẹn lại, nước mắt tuôn rơi. Minh từ xa nhìn thấy không thể im lặng được nữa mà lên tiếng. Bác à, chính mắt con nhìn thấy ông ấy đi cùng cô gái trẻ du lịch ở Hạ Long. Hai người đó rất thân mật. Con còn biết được sau khi tìm hiểu, thì tiệm kinh doanh cô gái ấy mở ở tỉnh là do ông ấy cho tiền. Bà Lan ngồi thụt xuống đất, đôi tay bám lấy mép ghế như thể đang cố níu kéo chút hy vọng mong manh. Không thể nào, anh ấy không thể làm vậy. Bà lẩm bẩm, giọng lạc đi giữa những tiếng nấc nghẹn ngào. Ngọc bước tới ngồi xuống cạnh mẹ, nhưng sự tổn thương trong ánh mắt cô vẫn chưa nguôi ngoai. Mẹ, con không muốn làm mẹ đau lòng, nhưng sự thật đã quá rõ ràng. Ông ta không hề yêu thương mẹ như mẹ nghĩ. Ông ta chỉ lợi dụng mẹ để chiếm đoạt tài sản của gia đình ta. Đủ rồi. Bà Lan hét lên, như muốn xua tan mọi lời nói mà bà không muốn nghe. Nhưng trước khi bà kịp nói thêm điều gì, tiếng cánh cửa gỗ ngoài sân vang lên, kèm theo giọng ông Tư đầy vẻ tự tin. Ồ, hôm nay đông vui quá nhỉ. Ai mà làm Lan của anh khóc thế này? Cả Ngọc và Minh quay lại. Ông Tư đứng đó với vẻ ngoài bảnh bao, trên tay còn xách một túi đồ. Nhưng khi nhìn thấy Ngọc và Minh, ánh mắt ông ta thoáng chột dạ, nhưng rất nhanh đã lấy lại bình tĩnh. Ngọc, mày về đây làm gì? Tôi về để vạch trần ông, để cho mẹ tôi biết bộ mặt thật của ông. Mày nghĩ tao sợ mày à? Mày rời khỏi nhà này bao nhiêu năm, giờ quay lại đòi làm chủ chắc. Ông Tư, chúng tôi muốn làm rõ một số chuyện. Chuyện gì? Chuyện ông đã dùng số tiền bán đất của ba tôi là như thế nào? Nụ cười trên môi ông Tư tắt ngúm.
Nhưng ông ta vẫn cố giữ bình tĩnh. Số tiền đó, chẳng phải tao đã dùng để lo cho gia đình, sửa sang nhà cửa hay sao? Mày không thấy căn nhà này đẹp hơn trước à? Đừng ngụy biện nữa, căn nhà này có thể tốn bao nhiêu, còn số tiền lớn kia, ông đã dùng để làm gì? Mày đang nói cái gì vậy? Còn Danh, tao làm tất cả là vì gia đình này. Mình rút ra một tập giấy tờ, đặt xuống bàn. Đây là hình ảnh tiệm spa và bản ghi âm lời nói của cô nhân tình của ông. Chúng tôi đã hỏi và cô ta nói là bạn trai của cô ta cho, và rồi người bạn trai đó chính là ông. Spa, anh Tư, chuyện này là sao? Ông Tư lúng túng, nhưng vẫn cố cười nhạt. Lan, em đừng nghe tụi nó nói bậy. Spa đó là anh đầu tư thử, chỉ là một khoản nhỏ thôi. Ngọc bật lên, giọng đanh thép. Một khoản nhỏ, ông đã tiêu hàng trăm triệu cho cô nhân tình trẻ của mình. Chính cô ta đã thừa nhận với tôi. Lời nói của Ngọc như sét đánh ngang tai bà Lan. Nhân tình. Bà Lan lắp bắp, đôi mắt ngấn nước nhìn ông Tư. Ông Tư bắt đầu mất bình tĩnh, hét lên. Con Danh này điêu ngoa. Nó ghét anh từ trước, giờ về đây chỉ để phá hoại gia đình này. Lan, em không thể tin lời nó được. Bà Lan đứng dậy, giọng run rẩy nhưng đầy tức giận. Anh nói tôi không được tin con tôi sao? Vậy số tiền đó là sao? Tại sao anh không nói gì với tôi? Ông Tư ấp úng, mắt đảo quanh tìm cách thoái thác. Nhưng khi nhìn thấy ánh mắt kiên quyết của Ngọc và Minh, ông ta biết mình không thể che giấu thêm nữa. Đúng, tao đã đưa tiền cho người khác. Nhưng Lan, em cũng hưởng lợi từ nó. Em đang sống trong ngôi nhà đẹp đẽ này. Không phải sao? Anh đã làm tất cả để giữ thể diện cho em trước mọi người. Bà Lan nhìn ông Tư, nước mắt rơi lã chã. Thể diện? Tôi cần gì thể diện khi anh phản bội niềm tin của tôi? Tôi đã tin anh, tin rằng anh sẽ thay chồng tôi lo cho gia đình này. Nhưng anh đã làm gì? Ngọc bước tới, ánh mắt đau đớn. Mẹ, giờ mẹ đã thấy rõ con người ông ta chưa? Bà Lan ngồi xuống ghế, gục đầu vào tay, nước mắt trào ra. Ngọc bước đến, nhẹ nhàng đặt tay lên vai mẹ. Mẹ, con xin lỗi vì đã làm mẹ tổn thương, nhưng con không thể để ông ta tiếp tục lừa dối mẹ nữa. Ông Tư gầm lên, đập mạnh tay xuống bàn. Được lắm, Lan, nếu mày đã không chịu tin tao, thì tao cũng không cần ở lại đây. Nhưng đừng quên, ngôi nhà này có được cũng là nhờ tao. Nói xong, ông ta giận dữ bước ra khỏi nhà, đôi mắt lóe lên sự cay cú. Nhưng khi cánh cửa vừa đóng sầm lại, bước chân ông chậm dần. Đứng ngoài đường, ông nhìn vào ngôi nhà nơi ông từng nghĩ mình đã kiểm soát được hoàn toàn. Đáng lẽ mọi chuyện phải khác, mình đã tính toán quá kỹ, vậy mà chỉ vì con Danh đó mà mọi thứ tan tành. Nhưng tất cả tiền bạc đều ở trong tay mình rồi, vậy cũng tốt, mình ở bên cạnh Linh không cần phải lén lút nữa. Ông Tư hít một hơi dài, cảm giác cũng không tệ lắm. Thằng Hùng. Ánh mắt ông thoáng nhìn về phía cửa sổ, nơi thằng bé đang đứng, đôi mắt to tròn nhìn ra đầy bối rối. Một thoáng mềm lòng lướt qua khuôn mặt ông. Nó là con mình thật, nhưng... Ông lắc đầu, vẻ lạnh lùng quay trở lại, mang theo nó thì được gì? Linh sẽ không bao giờ chấp nhận. Thôi thì cứ để nó ở lại đây. Dù sao sau này, nếu có thời gian về thăm nó một chút là xong. Ông nghĩ xong liền quay người, bước đi, nụ cười nhếch mép đầy thách thức. Trong nhà, khi sự thật về hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản của ông Tư được phơi bày, Ngọc và Minh muốn kiện ông ta ra tòa để đòi lại công bằng. Nhưng bà Lan, vì tình cảm gia đình từng có và lo lắng cho Hùng, đứa con trai của bà với ông Tư, đã năn nỉ Ngọc bỏ qua. Ngọc, mẹ biết con giận ông ấy, nhưng hãy tha thứ cho ông ấy một lần nữa được không? Chỉ một lần. Mẹ định để ông ta ung dung sống như thế sao? Mẹ biết rõ ông ta đã làm gì với con, với gia đình này. Vậy mà mẹ vẫn năn nỉ con tha thứ. Bà Lan cúi đầu, tay vò chặt tà áo, giọng bà run rẩy. Ngọc, mẹ biết mẹ sai. Nhưng ông Tư, ông ấy vẫn là cha của Hùng. Dù sao thằng bé cũng cần một người cha. Con làm vậy, Hùng sẽ ra sao? Ra sao? Mẹ đang lo cho thằng bé? Hay mẹ vẫn còn yêu người đàn ông đó? Một kẻ đã lừa gạt mẹ, hủy hoại cả cuộc đời con. Bà Lan ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe. Con đừng nói như vậy, Hùng không có tội. Ông ấy đã sai. Nhưng con có cần đẩy mọi chuyện đến mức ông ấy phải vào tù không? Mẹ vẫn bênh vực hắn. Sau tất cả những gì hắn làm, hắn xứng đáng phải trả giá. Không chỉ vì mẹ, mà còn vì cả ba con nữa. Ngọc, mẹ xin con.
Đừng làm mọi chuyện căng thẳng thêm. Con muốn gì cũng được, nhưng đừng đẩy ông ấy vào tù. Mẹ xin con. Mẹ không hiểu sao? Để hắn đi, tức là mẹ đang đồng lõa với tội ác của hắn. Con nghĩ mẹ muốn thế này sao? Con nghĩ mẹ không đau khổ ư? Mẹ đã mất hết rồi. Ngọc à, nhưng mẹ không thể để Hùng lớn lên, mà chịu tiếng tăm là con của kẻ tù tội. Minh đứng cạnh Ngọc, nãy giờ im lặng quan sát. Anh bước tới, nhẹ giọng xen vào. Bác à, con hiểu bác lo cho Hùng, nhưng nếu ông Tư không chịu trách nhiệm cho những gì mình đã làm, thì liệu điều đó có đúng không? Chẳng phải như vậy là bất công với Ngọc và cả bác Lâm, người đã gầy dựng gia đình này sao? Bà Lan sững lại, đôi mắt ngấn lệ nhìn Minh, nhưng khi quay sang Ngọc, bà cố gắng nắm lấy tay con gái. Ngọc, mẹ xin lỗi con. Mẹ đã không thể bảo vệ con trước đây, để con phải chịu quá nhiều thiệt thòi và đau khổ. Nhưng lần này, mẹ chỉ mong con hãy nghĩ đến Hùng. Mẹ muốn giữ cho thằng bé một chút bình yên. Đừng đưa ông ấy vào tù được không con? Ngọc im lặng vài giây, rồi giọng cô giọng khô khốc và đầy quyết tâm. Được, con đồng ý không đưa hắn vào tù. Nhưng số tiền đó, hắn phải trả lại toàn bộ. Nếu không, đừng trách con. Minh không chậm trễ, lập tức liên hệ với một văn phòng luật sư uy tín để xử lý vụ việc. Sau vài ngày chuẩn bị, anh cử người đến nơi ở của ông Tư cùng nhân tình, yêu cầu ông ta đến gặp mặt tại văn phòng. Ông Tư bước vào, dáng vẻ có phần tiểu tụy, nhưng ánh mắt vẫn cố tỏ ra bình thản. Ông liếc nhìn Minh và vị luật sư rồi chậm rãi hỏi, giọng hơi dè chừng. Có chuyện gì mà các anh gọi tôi đến đây? Vị luật sư ngồi phía đối diện, ánh mắt nghiêm nghị. Ông Tư, tôi sẽ nói thẳng. Hành vi của ông, bao gồm việc lừa gạt bà Lan để bán đất và chiếm đoạt tài sản, đủ để cấu thành tội lừa đảo. Nếu vụ việc này được trình báo, ông sẽ phải đối mặt với mức án tù từ 5 đến 10 năm. Ông Tư giật nảy người, mặt tái mét. Tôi không làm gì sai. Là vợ tôi kêu tôi đứng tên bán. Còn tiền, tôi chỉ giúp bà ấy quản lý. Đây là bằng chứng gồm giấy tờ giả mạo mà ông đã sử dụng, cùng các giao dịch ngân hàng. Gia đình bà Lan đã đồng ý không kiện nếu ông hoàn trả toàn bộ số tiền. Nhưng nếu ông không hợp tác, chúng tôi sẽ tiến hành khởi kiện ngay lập tức. Ông Tư cúi đầu, đôi tay run rẩy nắm chặt mép bàn. Ông lắp bắp. Nhưng số tiền đó tôi đã tiêu gần hết. Tôi làm sao trả lại được? Mình đứng dậy, giọng anh trầm lạnh. Ông đừng tưởng có thể thoát tội. Gia đình Ngọc chịu quá nhiều đau khổ vì ông. Hãy làm điều đúng đắn, ít nhất vì Hùng, đứa con trai của ông. Sau vài phút im lặng, ông Tư gật đầu miễn cưỡng. Được, tôi sẽ trả hết số tiền còn lại. Sau khi hoàn trả tiền, ông Tư trở về nơi ở của Linh, cô nhân tình trẻ. Nhưng khi Linh biết ông đã trắng tay, thái độ của cô ta lập tức thay đổi. Ông tưởng tôi yêu ông sao? Già, xấu, lại không có tiền. Loại người như ông, tôi đâu thiếu. Linh lớn tiếng chửi bới, rồi ra lệnh cho ông Tư cút khỏi nhà. Linh, em không thể làm vậy với tôi. Em đã hứa sẽ ở bên tôi mà. Còn tiệm spa là tiền của tôi đầu tư. Hứa gì? Tiệm spa này do tôi mở. Ông có bằng chứng gì đưa tiền cho tôi không? Biến đi cho khuất mắt tôi. Khi ông Tư không chịu rời đi, Linh lập tức gọi vài gã đàn em. Chúng xông vào đánh ông một trận như tử, đến mức chân ông bị gãy. Cút đi, lão già vô dụng. Một trong số chúng gầm lên. Ông Tư lê lết rời khỏi tiệm, đầu đớn ôm lấy cái chân gãy. Không còn nơi nào để đi, ông phải sống lang thang, xin ăn qua ngày. Mỗi lần nhìn vào đôi chân khập khiễng của mình, ông lại cay đắng nhớ đến những gì mình từng có và tự hỏi. Đây là cái giá mình phải trả sao? Sau sự việc, Ngọc quay lại đối diện với bà Lan. Lần này, cô không còn giận dữ mà thay vào đó là một nỗi buồn sâu lắng. Mẹ, con đã làm theo ý mẹ, nhưng hắn ta cuối cùng vẫn không xứng đáng với sự tha thứ của mẹ. Ngọc à, mẹ đã sai. Mẹ sai từ lúc không tin con. Từ nay, mẹ sẽ không làm con thất vọng nữa. Ngọc ôm lấy mẹ, những giọt nước mắt của cả hai lặng lẽ rơi xuống. Bà Lan nghẹn ngào. Con gái, mẹ đã để con chịu thiệt thòi quá nhiều. Mẹ sẽ không để con tổn thương thêm lần nào nữa. Chúng ta sẽ làm lại. Mẹ, con sẽ ở bên mẹ và em. Từ ngày ông Tư bỏ đi, ngôi nhà dần trở lại sự yên bình mà Ngọc hằng mong muốn. Tuy nhiên, sự vắng mặt của ông ta để lại một khoảng trống khó bù đắp cho thằng Hùng, cậu em trai cùng mẹ khác cha của Ngọc. Hùng mới chỉ 3 tuổi, còn quá nhỏ để hiểu hết những biến cố xảy ra trong gia đình. Ban đầu,
Nó thường xuyên chạy ra sân, nhìn về phía cổng với đôi mắt chờ đợi. Mẹ ơi, ba đâu rồi? Hùng hỏi bà Lan, giọng ngây thơ đầy háo hức. Câu hỏi ấy như một nhát dao cứa sâu vào lòng bà Lan. Bà quay mặt đi để giấu nước mắt, cố gắng trả lời. Ba còn bận công việc, chưa về được. Ngọc đứng gần đó, lặng người, nhìn thằng Hùng chờ đợi mà lòng cô trào dâng nỗi xót xa. Một lần khi Hùng hỏi về ông Tư, Ngọc lại ngồi xuống cạnh nó, vuốt nhẹ mái tóc mềm mượt của em. Hùng à, ba sẽ không về nữa đâu. Nhưng chị, mẹ và em vẫn sẽ ở bên nhau, được không? Vậy là ba đi đâu rồi hả chị? Ba đi làm xa, nhưng không sao, chị và mẹ sẽ luôn chăm sóc cho em. Dạ chị. Cô nhẹ nhàng ôm chặt em trai vào lòng, ánh mắt nhìn xa xăm. Hùng là kết quả của một cuộc hôn nhân sai lầm, một nỗi buồn mà cô và mẹ từng phải gồng mình bước qua. Nhưng thằng bé không có lỗi. Với Ngọc thì nó không chỉ là em trai cùng mẹ khác cha, mà còn là một phần gia đình duy nhất cô còn lại. Ngọc và Minh dành thêm vài ngày ở quê để giúp mẹ sắp xếp mọi thứ. Minh thường xuyên đưa ra những ý kiến thiết thực, từ việc cải tạo căn nhà đến sắp xếp lại các khoản chi tiêu sao cho hợp lý. Một buổi chiều, khi đang ngồi trên chiếc chõng tre ngoài hiên, Minh quay sang bà Lan. Bác Lan, ngoài việc đồng áng thì bác có nghĩ đến việc mở một cửa hàng nhỏ không? Bán những món đồ thiết yếu cho bà con trong làng chẳng hạn. Cửa hàng nhỏ, nhưng bác chưa từng làm gì như vậy. Ngọc mỉm cười, ánh mắt đầy khích lệ. Mẹ giỏi quán xuyến mà. Cửa hàng tạp hóa nhỏ thôi, con sẽ giúp mẹ chuẩn bị mọi thứ. Minh gật đầu, tiếp lời. Nếu làm tốt, bác không chỉ có thêm thu nhập mà còn bớt phải làm việc nặng ngoài đồng. Vừa lo cho Hùng, vừa giữ được sức khỏe. Bà Lan nhìn Ngọc và Minh, ánh mắt bà thoáng chút phân vân, nhưng dần chuyển sang sự quyết tâm. Được, bác sẽ thử. Chỉ cần có con và Minh giúp, mẹ tin là mọi chuyện sẽ ổn. Sau nhiều ngày chuẩn bị, tiệm tạp hóa nhỏ chính thức khai trương. Đó là một căn phòng nhỏ, được sửa lại từ gian bếp cũ của ngôi nhà. Ngọc và Minh giúp bà Lan sắp xếp kệ hàng, bày biện những món đồ cần thiết như gạo, dầu ăn, bánh kẹo và một số vật dụng hàng ngày. Ngày khai trương, hàng xóm kéo đến ủng hộ và khen ngợi. Chị Lan giỏi thật, vừa lo ruộng đồng, vừa chăm con, giờ lại mở cả cửa hàng. Bà Lan mỉm cười, đôi mắt ánh lên sự cảm kích. Nhờ con Ngọc và cậu Minh cả. Nếu không có chúng nó, tôi cũng chẳng biết bắt đầu từ đâu. Ngọc đứng bên cạnh, lòng tràn ngập niềm vui khi thấy mẹ mình tươi cười. Gần một tuần sau thì Ngọc và Minh mới trở về Hà Nội tiếp tục công việc. Mặc dù bận rộn, nhưng hai người cũng thường xuyên về quê thăm bà Lan và Hùng. Mỗi lần về, Minh đều mang theo những món quà nhỏ cho Hùng. Một chiếc xe tải đồ chơi, vài cuốn truyện tranh, hay chỉ đơn giản là một hộp bánh. Hùng vô cùng quý mến Minh, thường gọi anh là anh rể, dù Ngọc đỏ mặt mỗi lần nghe thấy. Một buổi tối, khi cả ba đang ngồi ngoài hiên nhà ngắm trăng, Minh bất ngờ quay sang Ngọc. Em biết không, lần đầu gặp em ở quán cà phê, anh không nghĩ mình sẽ gắn bó với em như thế này. Anh hối hận rồi à? Không, anh chỉ muốn nói là anh may mắn khi được ở bên em. Em đã dạy anh biết thế nào là sự mạnh mẽ và lòng bao dung. Ngọc không nói gì, nhưng đôi mắt cô ánh lên niềm hạnh phúc. Ngọc, anh biết em đã chịu nhiều tổn thương. Anh muốn trở thành người bảo vệ em, cùng em xây dựng một gia đình thật hạnh phúc. Em đồng ý làm vợ anh chứ? Ngọc bật khóc, gật đầu mà không chút do dự. Em đồng ý. Tin vui nhanh chóng được thông báo cho bà Lan. Bà không giấu được niềm hạnh phúc khi nghe tin. Cuối cùng, con gái mẹ cũng tìm được bến đỗ. Minh, bác giao con bé cho cháu. Hãy yêu thương và chăm sóc nó thật tốt. Minh nắm lấy tay bà Lan, chân thành đáp. Cháu hứa sẽ làm hết sức mình. Đám hỏi của Ngọc và Minh sau đó được tổ chức tại quê nhà, trong khung cảnh đơn giản nhưng đầy ấm cúng. Gia đình Minh cũng từ Hà Nội tới mang theo lễ hỏi để hỏi cưới Ngọc. Bố mẹ Minh, những người có vẻ ngoài phúc hậu và ánh mắt trìu mến, nhanh chóng chiếm được cảm tình của bà Lan. Chị Lan, tôi nghe Minh nói rất nhiều về chị và Ngọc. Hôm nay gặp, tôi thật sự cảm nhận được sự mạnh mẽ của hai mẹ con. Mẹ Minh nắm tay bà Lan, giọng chân thành. Bà Lan thoáng bối rối, nhưng ánh mắt dịu lại khi cảm nhận được sự chân thành trong lời nói. Cảm ơn chị. Ngọc nhà tôi may mắn lắm mới gặp được cháu Minh, được gia đình chị yêu thương. Đó là cái duyên mà chị. Hai đứa nó hợp nhau lắm. Mẹ Minh cười, ánh mắt rạng rỡ khi nhìn về phía Minh và Ngọc. Minh đứng gần đó,
vừa trò chuyện với họ hàng, vừa dõi theo ánh mắt của mẹ mình. Anh mỉm cười, bước tới gần. Mẹ, bác Lan, hôm nay là ngày vui mà, hai mẹ không được xúc động quá đâu nhé. Cả hai người phụ nữ bật cười. Lễ cưới diễn ra trong sự chúc phúc của hai bên gia đình và bạn bè. Ngọc trong bộ váy trắng giản dị, tay nắm chặt lấy Minh khi cả hai bước vào lễ đường. Ánh mắt họ trao nhau đầy ắp yêu thương và hy vọng. Trong bài phát biểu, Minh đứng trước mọi người, ánh mắt không rời khỏi Ngọc. Cảm ơn gia đình và bạn bè đã có mặt ở đây hôm nay, để chứng kiến ngày hạnh phúc nhất của cuộc đời chúng con. Nhưng người anh muốn cảm ơn nhất, đó chính là em, Ngọc. Anh nắm tay cô, giọng nói trầm ấm vang lên giữa sự im lặng đầy cảm động. Em đã cho anh hiểu thế nào là gia đình, là tình yêu, là sự mạnh mẽ. Anh hứa sẽ luôn bên em, dù có chuyện gì xảy ra. Những tiếng vỗ tay rộn ràng vang lên, hòa cùng ánh mắt xúc động của bà Lan và mẹ Minh. Hùng từ đằng xa chạy lại ôm lấy chân Ngọc. Chị hai, đẹp quá. Ngọc bật cười, cúi xuống ôm em trai vào lòng. Ánh mắt cô nhìn Minh, rồi quay sang mẹ mình, lòng ngập tràn hạnh phúc. Sau đám cưới, Ngọc và Minh trở lại Hà Nội để xây dựng tổ ấm của mình. Dù công việc cuốn lấy cả hai, họ vẫn luôn sắp xếp thời gian để về thăm quê, quan tâm và chăm lo cho bà Lan cùng bé Hùng. Cửa hàng tạp hóa nhỏ của bà Lan ngày càng đông khách, trở thành điểm dừng chân quen thuộc của bà con trong làng. Hùng dù còn nhỏ, nhưng đã biết phụ mẹ sắp xếp hàng hóa và vui vẻ chào khách, khiến ai cũng yêu mến. Một lần, khi cả nhà ngồi quây quần bên mâm cơm, bà Lan khẽ nói: Cảm ơn hai đứa, mẹ không dám nghĩ đến ngày hôm nay, khi gia đình mình lại có thể đầy đủ tiếng cười thế này. Ngọc nắm lấy tay mẹ, giọng nghẹn ngào: Mẹ, hạnh phúc của con là thấy mẹ và Hùng luôn bình yên. Gia đình mình vẫn sẽ luôn bên nhau, mẹ nhé. Mình nhìn họ, ánh mắt tràn ngập sự yêu thương. Gia đình là tất cả, tụi con hứa sẽ luôn chăm sóc mẹ và Hùng. Bên ngoài, ánh hoàng hôn nhuộm vàng cả sân nhà, mang theo niềm hy vọng về một tương lai rực rỡ. Câu chuyện về Ngọc và gia đình là minh chứng cho sức mạnh của tình yêu thương và lòng kiên cường. Dù trải qua những tổn thương sâu sắc, Ngọc vẫn không buông bỏ gia đình, chọn cách tha thứ và đứng lên đấu tranh cho công bằng. Chính tình yêu thương mẹ và em trai đã giúp cô vượt qua mọi nghịch cảnh, biến đau thương thành động lực để tái sinh. Sự tha thứ của Ngọc dành cho mẹ, cùng lòng cảm thông của Minh dành cho cô, nhấn mạnh giá trị của sự gắn kết trong các mối quan hệ. Đôi khi, vượt qua đau khổ là cách duy nhất để chúng ta tìm thấy hạnh phúc thực sự. Qua câu chuyện, bài học sâu sắc được rút ra: hạnh phúc gia đình không đến từ vật chất, mà từ tình yêu chân thành, sự tha thứ và lòng bao dung. Đừng bao giờ từ bỏ hy vọng, bởi ngay cả trong những thời điểm đen tối nhất, tình yêu và sự đoàn kết sẽ luôn là ánh sáng dẫn lối. Quý vị có biết hạnh phúc lớn nhất của một người kể chuyện là gì không? Là được quý vị ủng hộ bằng cách để lại một like video. Điều này hoàn toàn miễn phí, nhưng lại là động lực to lớn cho ekip tiếp tục tạo ra những nội dung hay hơn nữa. Một like nhỏ, nhưng ý nghĩa thật to lớn. Cảm ơn bạn đã luôn đồng hành và lắng nghe.